Cách đây 1 năm, khi mà lần đầu tiên Hạnh vào Sài Gòn, điều mà Hạnh rất bất ngờ đó là tại sao lại có quá nhiều người vô gia cư đến vậy. Họ thiếu ăn và họ xếp hàng rất dài. Và lúc đó là trong đầu Hạnh chỉ muốn nghĩ đến một điều là mình phải làm gì đó, mình phải làm một điều để giúp họ. Tuy nhiên thì phần lớn hiện nay, những người vô gia cư này, họ không có việc làm, họ không thể làm việc vì không có một ai chấp nhận họ hoặc là nhận họ vào làm. Và đó là lý do mà Hạnh muốn thực hiện dự án của mình mang tên Cuộc Sống Mới. Và cái đêm chung kết á, Hạnh nói cái dự án của Hạnh á, và trong đầu của Hạnh là Hạnh vẫn nghĩ là nó rất dễ để mà thực hiện nha. Mình chỉ cần làm như những cái bước mà mình đã liệt kê trong sách vở thôi, có cái gì đâu. Nói thì dễ, nhưng mà khi mà bắt tay vào làm á thì rất là khó. Ngày hôm nay Hạnh cảm thấy rất vui khi có những vị khách mời đặc biệt đồng hành cùng với Xuân Hạnh trong dự án thiện nguyện của Hạnh ạ. Đầu tiên Hạnh xin phép được giới thiệu, đó là Jack Minh, Chủ tịch Beta Group, chị Linh là Viện trưởng Viện MSD và chị Ngọc Châu là Giám đốc quốc gia của Miss Cosmo Việt Nam. Bùi Quang Minh, Chủ tịch Beta Group, còn được biết đến với tên gọi Jack Minh Beta. Anh tốt nghiệp Đại học Sydney với bằng danh dự loại 1 và lấy bằng MBA từ trường Đại học Harvard. Với 15 năm khởi nghiệp, Jack Minh Beta gây dựng hệ sinh thái đa ngành Beta Group và tạo nên dấu ấn với chuỗi rạp chiếu phim Beta Cinemas. Là một doanh nhân đa tài, anh còn tham gia vào lĩnh vực nghệ thuật và được công chúng biết đến là nhạc sĩ của ca khúc Việt Nam ơi. Các mô hình kinh doanh mà anh Minh theo đuổi đều đặt mục đích phụng sự xã hội làm trọng tâm. Bà Nguyễn Phương Linh, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Phát triển Bền vững MSD. Viện Nghiên cứu Quản lý Phát triển Bền vững MSD là tổ chức xã hội phi lợi nhuận hoạt động trong hơn 15 năm qua để góp phần giải quyết các vấn đề xã hội của các cộng đồng khác nhau tại Việt Nam. MSD chính thức là thành viên của United Way Worldwide từ năm 2021. Hoa hậu Hoàng vũ Việt Nam 2022 Nguyễn Thị Ngọc Châu, Giám đốc quốc gia Miss Cosmo Việt Nam. Ngọc Châu là đại sứ đồng hành cùng quỹ nâng bước tuổi thơ Children of Vietnam, mang phép màu y tế đến trẻ em dị tật bẩm sinh. Bên cạnh đó, hành trình của Hoa hậu Ngọc Châu với dự án Dream with Châu cùng sứ mệnh với cộng đồng vẫn tiếp tục được cô theo đuổi và nhận được nhiều sự quan tâm từ công chúng. Ngọc Châu tiếp tục nâng tầm dự án thành Dream of Vietnam, mang đến câu chuyện truyền cảm hứng về những người mẹ đơn thân bản lĩnh và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn. Em sẽ xin phép được thuyết trình về dự án của Hạnh. Dự án của Hạnh là mang tên là Cuộc Sống Mới. Đây là dự án mà Hạnh đã rất là ấp ủ và cũng đã nói trong đêm chung kết của Miss Cosmo Việt Nam 2023. Có rất là nhiều điều mà Hạnh vẫn chưa thể nào mà lý giải được cũng như là chưa tìm được đường ra. Mong là các vị khách mời ở đây cho Hạnh được những cái lời nhận xét, những cái góp ý. Mong là mọi người sẽ thẳng thắn, tại vì em không có sợ gì đâu. Tại vì bây giờ là em đang rất là gấp rút rồi, cũng một thời gian sau khi em đăng quang rồi. Nhưng mà em luôn ấp ủ và em luôn mong mỏi cái điều là em sẽ làm được, thực hiện được càng sớm càng tốt. Tuy nhiên là đến bây giờ thì cũng khá là lâu rồi đó, mà em vẫn chưa thể nào mà tìm ra được đường ra cho nó. Hạnh phải mất 4 tháng để mà ra đến cái form cuối cùng là Hạnh sẽ làm gì. Và mất thêm 1 tháng để lên công tác chuẩn bị những cái bước chi tiết để làm. Lý do vì sao mà em lựa chọn về đối tượng là người vô gia cư, mặc dù đây là một cái đối tượng rất khó, là bởi vì khi mà em từ ngoài Hà Nội đã được gặp những người vô gia cư rồi và em giúp họ, nhưng mà khi em vào Sài Gòn thì em thấy là tại sao lại có quá nhiều đến như thế. Họ không có nơi ở, không có chỗ tắm, không có đồ ăn, thậm chí là họ chỉ ngồi ngoài đường và chờ những cái mạnh thường quân đi qua và cho bữa ăn. Và em cảm thấy là rất là buồn, cũng như là muốn giúp đỡ họ phần nào. Bây giờ khi mà người ta nghĩ đến người vô gia cư thì người ta luôn nghĩ đến là chắc gì đã là người vô gia cư, nhỡ may đó là những người mà lựa chọn để mình vô gia cư và họ lười làm, họ không muốn làm đi, họ chỉ muốn như thế thôi. Nhưng mà đến cuối cùng á, họ cũng muốn làm chứ, nhưng mà ai sẽ là người cho họ công việc làm? Thì đó là cái lý do mà em muốn tìm được cái sự bình đẳng cho tất cả mọi người và sẽ giúp họ về phần việc làm. Đấy là lý do mà em ghi là Cuộc Sống Mới. Đầu tiên thì cái dự án này em đặt tên là Hãy thuê tôi đi. Những cái người vô gia cư này, trường hợp cao, số cao là những cái người mà cũng có thể là người ta không có giấy tờ tùy thân này, hoặc là người ta không biết chữ. Thì đó là lý do mà người ta không làm được những công việc khác, họ chỉ có thể làm được những công việc tay chân. Em sẽ kết nối việc làm cho họ ở những cái việc làm, cái đầu ra nó sẽ là ví dụ như là công việc vệ sinh, quét dọn này,
hoặc là những công việc như là công nhân vệ sinh môi trường ạ. Đó là lý do một cuộc sống mới ra đời để nhằm kết nối các doanh nghiệp nhỏ, các cá nhân, tổ chức có nhu cầu người lao động và trao việc làm cho các đối tượng là người vô gia cư ạ. Hạnh sẽ thực hiện qua là 3 bước. Bước 1 là xác minh danh tính người vô gia cư và kêu gọi tham gia dự án. Bước 2 là sẽ sàng lọc các trường hợp có mong muốn làm việc, có ý chí. Và bước 3 là đào tạo và kết nối việc làm. Dự án này mong muốn là sẽ giúp tạo một khoản thu nhập tuy nhỏ nhưng ổn định cho các trường hợp để họ có thể trang trải cuộc sống dần dần, và cái mục đích cuối cùng là Hạnh mong muốn họ sẽ thoát vô gia cư. Và đây sẽ là một giải pháp mang tính bền vững và thực tế, và đây là cái bản kế hoạch của em ạ. Từ khi sau đăng quang thì đây là bản kế hoạch đầu tiên của em đã chỉnh sửa dựa trên là sự nghiên cứu về các bài báo, các nghiên cứu khoa học về người vô gia cư ạ. Trong cái 4 tháng đấy thì cái áp lực lớn nhất của Hạnh là không biết là cái dự án này nó có thực sự là thực hiện được hay không. Tại vì cái cá tính của Hạnh thì rất là sốt ruột, nói là muốn làm liền. Như cái đêm chung kết là mình nói xong á, là mình cũng muốn là về mình bắt tay mình làm luôn á. Chỉ lo sợ là mình cứ ngồi suy nghĩ như này thì đến bao giờ mới hành động đây. Đấy là cái áp lực lớn nhất của Hạnh đó. Sau khi mà Hạnh thuyết trình về dự án cuộc sống mới á, thì mọi người có chia sẻ và góp ý gì cho Xuân Hạnh không ạ? Chắc là nhiều vấn đề quá, bắt đầu từ cái tên đi. Cuộc sống mới đúng không? Tức là rất là tham vọng luôn, tức là trao cho những cái người mà vô gia cư một cái cuộc sống mới. Chị nghĩ có vẻ là cũng khá là to tát đấy. Nếu mà họ thay đổi từ đang một người vô gia cư chuyển sang là một người có ý chí, nghị lực và làm việc, thì có nghĩa là họ đã tự có thể chi trả những cái hàng ngày của họ, thì đấy là một cái cuộc sống mới của họ, chứ không phải là em sẽ trao cho họ một cái cuộc sống mới. Cái tên thì nó không sai, nhưng mà có lẽ là nó giống như một câu chuyện về branding ấy. Dùng làm dự án gì đi chăng nữa mình cũng cần có một cái tên nó tương đối là cụ thể và chính xác để tất cả những người muốn tham gia vào họ hiểu chính xác là em đang muốn làm gì. Đưa ra một cái bài toán mà nó to tát quá, sau đấy mà mình làm không tới thì như vậy nó sẽ rất là khó. Câu hỏi của anh với Xuân Hạnh là mình đã có một cái kế hoạch cụ thể để giải quyết bao nhiêu trường hợp, và mình giải quyết những trường hợp đấy thì mình cần bao nhiêu tiền, và cái nguồn tiền đấy mình sẽ làm thế nào để nó có thể phát triển cách bền vững, để từ đó mình nhân rộng ra hay chưa? Đó, em đang nói chuyện với một sát. Câu hỏi của anh Minh vừa đưa ra là em cứng họng rồi đó. Rõ ràng từng con số rồi không? Mà cái con số đó từ đâu có đúng không? Nó phải rõ ràng. Bây giờ là em đã hiểu được cái quy trình, nhưng mà em lại chưa vạch ra được một cái bản kế hoạch một cách cụ thể về con số. Thì đấy là một cái điều mà em đang thiếu á. Đó, ví dụ như là ở những cái trường hợp nằm trong độ tuổi lao động thì mình sẽ có thể tạo cơ hội dễ để là tạo cơ hội cho mọi người trong cái việc mà đưa các bạn đến với một cơ hội mới, trong đặc biệt là cơ hội công việc. Và cũng rất là đồng tình với chị Linh rằng là hiện tại cái vùng nó quá rộng, và đặc biệt là mình phải xem xét là những cái nguồn lực mà mình đang có nó nằm ở cái mức độ nào, tập trung đúng với những cái trường hợp mà mình có thể giúp đỡ. Chị nghĩ là Hạnh cũng sẽ cần cân nhắc lại ở những cái bước đầu khi mà mình phát triển cái dự án của mình. Hạnh nhớ là mỗi lần mà Hạnh ra một bản kế hoạch mới á, Hạnh đi hỏi ý kiến của mọi người thì mọi người đều bảo không, vậy em trả lời cho anh những câu hỏi này anh vẫn chưa thấy nó ổn. Xong Hạnh cứ vậy Hạnh về Hạnh thay đổi từng bước. Nói chung là cái dự án này Hạnh thay đổi từ đầu đến cuối, nên là bước nào cũng là bước khó. Kinh phí Hạnh chỉ nghĩ một cách đơn giản lắm, ngây thơ lắm, là em sẽ trích ra một khoản tiền sẵn sàng là dành cho cái khoản đấy, là chỉ dành cho cái dự án cuộc sống mới này thôi đấy ạ. Bao giờ hết thì em chưa tính cái đoạn sau. Nhưng mà câu chuyện là làm sao để mình chứng minh được cái hiệu quả của cái nguồn tiền đấy, để mình sau đó có thể tiếp tục có những cái tổ chức khác, những cá nhân khác, hoặc thậm chí chính là cá nhân anh ở đây, nếu mà mình cảm giác là dự án của mình có hiệu quả và tạo được những cái tác động cụ thể cho xã hội thì sẵn sàng là chung tay cùng với em. Nghĩa là thay vì mình chỉ nói thôi thì mình sẽ chứng minh bằng một cái số liệu cụ thể. Chứng minh được tỷ lệ phần trăm thành công này. Đối tượng này là một đối tượng là người vô gia cư. Nên chính vì thế đây là một trong những cái đối tượng mà với cả kinh nghiệm, ví dụ như bọn chị làm 16 năm ở trong cái lĩnh vực gọi là phát triển và hỗ trợ những cái đối tượng mà dễ bị tổn thương, trong đấy có người vô gia cư đi, thì đây là một trong cái đối tượng khó nhất. Từ bước khởi đầu là chọn luôn đối tượng khó luôn rồi. Thế thì cái đối tượng này là đối tượng mà vô cùng là di biến động này, tức là họ di chuyển khắp nơi này, rất là khó để mà
có thể định danh này, có để tìm kiếm này, và đôi khi là em đang hỗ trợ thì họ biến mất. Nhưng mà đây là trao một cơ hội và đảm bảo là họ theo đuổi cái tiến trình đấy và thay đổi cái bản thân mình. Vì em muốn trao nhưng mà nếu mà họ không muốn nhận, hoặc là họ là tôi nhận rồi nhưng mà tôi đổi ý. Đến bây giờ thì em làm cái dự án này em vẫn theo. Cái dự án này là bởi vì là nó là thực tâm em muốn như vậy. Tại vì khi mà mình nói xong nếu mà mình không làm được thì mình xin lỗi. Khi mà em nhìn những người vô gia cư như vậy thì em nghĩ là ồ, bằng tuổi ông bà mình, người ta đang ở nhà, ông bà đáng nhẽ phải được ở nhà và vui sướng, thì họ lại phải ở ngoài này dầm nắng dãi mưa. Hoặc những cái trường hợp mà trong tuổi lao động, họ có đủ khả năng lao động nhưng mà phải hỏi vì sao. Tại vì khi mà mình sinh ra mình cũng muốn là mình có một cuộc sống tốt đẹp chứ, đâu có ai muốn là ngủ ngoài đường đâu. Nên là đấy là lý do mà em sẽ theo đuổi, kể cả là em chỉ giúp một người thôi, thì đấy cũng là một sự thành công của Hạnh rồi. Hạnh đã từng nghĩ đến từ bỏ chưa? Có. Nhưng mà đến cuối cùng khi mà Hạnh nhớ lại cái đêm chung kết á, mình vẫn quyết định nói ra cái dự án khó nhất của mình là bởi vì mình thực sự muốn, và mình thực sự là muốn cái dự án đấy nó thành một sự thật. Hạnh nói là các cái công việc mà mình định lựa chọn cho mọi người ấy, lao công đúng không ạ, rồi vệ sinh hay các thứ này kia, bảo vệ, thì đấy là những việc mà mình mặc định là những người đấy có thể sẽ phù hợp. Nhưng mà liệu nó có phù hợp với nhu cầu hay không nhá, đến tìm hiểu là họ có mong muốn làm hay không, có mong muốn có công việc hay không, thì còn phải liên quan đến việc là cái ngành nghề gì hay những cái mong đợi gì họ muốn thực hiện, cũng như nó phù hợp với cả nhu cầu này, phù hợp với năng lực và sở trường của họ nữa. Thế còn nếu như mà em áp đặt là em đi tìm 10 cô lao công chẳng hạn, hoặc là 10 chú bảo vệ, theo kinh nghiệm của bọn chị thì nó sẽ rất là khó để mà khả thi. Nếu mà mình chỉ đơn giản là kết nối họ để làm những công việc như là lao công hay bảo vệ thì có lẽ phần nào họ cũng có thể tự đi xin hoặc là tự cố gắng để làm những việc như thế, nhưng mà họ chưa thành công với cái việc đấy thì sẽ có những tổ chức khác họ hỗ trợ được cho những cái người đó để họ có cái năng lực và có cái kỹ năng để làm việc đấy. Nhưng mà tại sao mình không nghĩ theo cái hướng là làm sao để họ có thể đóng góp được nhiều hơn nữa cho xã hội này? Có thể không chỉ đơn giản là một công ăn việc làm, mà có thể là họ là những người muốn được làm chủ công việc của họ theo cái hướng là khởi nghiệp. Đúng rồi, nhịp là sát nên Anh Minh vừa gợi ý cho em thì em cũng nghĩ rất là đúng. Tại vì khi mà mình trao cho họ một cái điều đấy, họ sẽ đôi khi họ sẽ rất ghét cảm giác là người khác tự nhiên tôi có làm sao đâu tự nhiên cho, tôi lại phải nhận. Đấy họ là cảm giác họ phải là những người mang ơn. Mang Và ơn. cái điều đó nhiều khi nó đánh vào cái lòng tự tôn của họ. Tại vì anh nghĩ là bất cứ ai trong xã hội thì dù ở hoàn cảnh nào họ vẫn luôn có một cái sự tự tôn về bản thân. Làm chủ. Em sẽ nốt một cái keyword là làm chủ ạ. Làm chủ cuộc đời. Đời mình. Một công việc mà làm chủ cuộc đời mình, nó sẽ phải nâng cái khả năng thành công lên cũng phải 50%, ít là 50%. Nghe làm chủ thì có vẻ to tát, nhưng mà trước hết là làm chủ cuộc sống của mình trước này. Và hoàn toàn là có thể là những cái mô hình kinh doanh rất là nhỏ, một cái quầy rau ở chợ hay là ở một cái góc phố nào đó thôi, nó cũng là làm chủ rồi. Nãy giờ em ngồi em nhìn Xuân Hạnh là thấy hai anh chị chia sẻ là thấy Hạnh cũng hơi căng á. Lỡ căng rồi căng luôn nha bé. Bằng cách nào mà mình có thể tiếp cận được những trường hợp đó và mình chắc chắn rằng là những cái trường hợp đó đủ với lại yêu cầu của mình. Tại vì Châu biết rằng là mình sẽ không thể nào giúp hết được tất cả mọi người. Chỉ khi những cái trường hợp đó nó thỏa mãn cái yêu cầu và nó nằm trong cái khả năng của mình thì mình mới giúp được. Không phải cứ ở trên đường phố rồi ngủ ở trên đường phố là vô gia cư đâu nha. Đúng rồi ạ. Chính bản thân em còn đang thấy nó rất là lan man. Nó quá nhiều công đoạn. Em sẽ đi khảo sát 100 người. Nhân lực hiện tại thì mới có em và bạn trợ lý. Là bọn em định sẽ là đi xe máy ở ngoài đường buổi tối, mỗi tối rồi là gặp được người nào hỏi chuyện. Nhưng mà chị gợi ý là cũng có rất nhiều các tổ chức mà phi lợi nhuận ấy, tổ chức xã hội như là MSD rồi các cái tổ chức khác, là những cái tổ chức mà đã có những cái bộ công cụ để mà khảo sát đánh giá rồi cách thức để tiếp cận nhu cầu, rồi cả một cái quy trình để mà tập huấn. Tham vọng của Hạnh thì lớn chứ không phải là nhỏ. Muốn làm là làm đường dài, chứ không phải là giúp xong là thôi. Mà Hạnh kể cả trong cái dự án này thì Hạnh cũng có nói là Hạnh sẽ đồng hành cùng những người đấy. Thì không thể nào mà Hạnh có thể phân thân ra thành 100 mảnh để mà đi làm quá nhiều công việc như vậy. Nhưng mọi người cũng thấy là từ khi sau đăng quang thì Hạnh còn phải làm rất là nhiều đầu công việc ạ. Thì đây là một điều mà chị Châu, một người đi trước nói em đã định giấu rồi. Cái khoảng thời gian vừa rồi khi mà mình đọc comment của mọi người á, thì có một cái comment mà mình nhớ rất là rõ. Dự án thì chưa thấy đâu mà toàn thấy đi event, sự kiện.
Mình đọc cái đấy mình cũng cảm thấy tổn thương chứ. Trong khi là mình ở nhà mình cũng đang làm hàng ngày, thậm chí là đêm hôm đó mình đi đến 11 giờ đêm, đi event đến 11 giờ đêm đi, nhưng về nhà là tiếp tục lôi máy tính ra để ngồi làm việc, để lên kế hoạch cũng như là tìm hiểu các cái bài nghiên cứu làm sao để mà ra được cái dự án của mình, tìm ra được cái đường ra. Vì là cái mong muốn của Xuân Hạnh lớn là rất là đẹp như vậy, thành ra là anh và chị Linh mới cho em những cái gợi ý để tìm được một cái hạt nhân nó đủ tốt thì nó mới nở hoa được. Nhưng mà nếu như mà nãy giờ mình sâu chuỗi lại tất cả những cái gợi ý thì nó cũng là một cái hạt mầm rất là tốt nếu như mà em gọi là mình tìm đúng những cái nơi mà mình đặt để nó phù hợp. Một cách công bằng là ở vai trò và vị trí của Xuân Hạnh cũng như là có cái bộ máy hỗ trợ của công ty ở đằng sau, thì đó là rất là nhiều lợi thế, rất là nhiều cái mình có thể có cái vai trò để đi gặp gỡ nhiều tổ chức, nhiều doanh nghiệp và có tiếng nói nhất định để kêu gọi cái sự hỗ trợ của mọi người. Nhưng mà cái mà em cần thì giống như chị Châu nói là một cái hạt mầm thực sự hấp dẫn để mọi người muốn lưới tắm cho nó để nó phát triển. Như anh Minh vừa bảo là đằng sau em là có một công ty Unimedia đúng không ạ? Thì đúng thật là mọi người sẽ kết nối với em. Ví dụ như ngày hôm nay đâu phải là em tự nhiên em kết nối được với Sắc Minh này, làm sao em kết nối với lại viện MSD đâu. Tại vì em vẫn còn tự ti. Với một cái nữa là chắc chắn rồi, công ty em đến bây giờ là em phải là người chủ động. Nếu mà đây là dự án của em thì em phải là người chủ động làm và em phải lên thuyết trình và họp rất nhiều lần. Như đến cái bản ngày hôm nay thì em đã phải họp ít nhất là 3 lần rồi. Và mỗi lần họp thì mọi người đều lắc đầu. Mọi người đều bảo là câu hỏi như này bao giờ giải được. Nếu mà thấy an toàn thì mới cho gặp những người khác. Chứ không thể nào mà đưa ra một cái mà viển vông như vậy xong là làm được. Em phải có nhiệm vụ là phải làm và phải tìm ra. Nếu mà em đã quyết định theo đuổi thì em phải tự tìm ra. Đó là lý do. Thiện nguyện từ tâm là đúng, nhưng mà tâm thôi là chưa đủ. Mà nó sẽ cần cái quá trình mà mình học hỏi rồi chia sẻ rồi kết nối rất là nhiều những cái liên quan. Thì chị cũng muốn nhắc Hạnh là Hạnh đang thấy bài toán rất là khó, nhưng mà nhớ là em không có một mình. Và em luôn luôn có thể tìm kiếm cái sự hỗ trợ hay là kết nối của rất là nhiều những cái bên liên quan mà để thực hiện. Đầu tiên là em phải tin tưởng vào những chuyện mà em đang làm, là thứ nhất. Thứ hai nữa là chị không nhớ chính xác nguyên văn nó như thế nào, nhưng mà nó là cái ý nó là như thế này: những cái điều vĩ đại nó đều bắt đầu từ những điều nhỏ nhất, nên là hãy bắt đầu từ những điều nhỏ nhất em nha. Dạ. Bây giờ là dự án sẽ phải thay đổi, gần như là thay đổi hoàn toàn luôn. Sau khi mà mọi người gợi ý thì từ cái tên, nhưng mà như vừa nãy chị Châu nói này, anh Minh nói này, em đang nghĩ đến nếu mà cuộc sống mới mọi người nói lớn quá thì em sẽ làm gì nó nhỏ. Đi ngược lại. Đúng rồi. Đúng rồi. Nhỏ và đẹp. Nó dễ thương quá ha. Nó nói lớn thì mình nói lớn, xong cái mình nói nhỏ cái nó nhỏ lại. Làm nhỏ lại nhưng mà ước mơ của mình ấy nó vẫn phải đủ lớn để đủ tạo động lực. Ngày hôm nay thì phải nói là ba anh chị là ba người gần như là những người đầu tiên mà không có phản bác hoặc là khó quá đừng làm hoặc là thôi đổi đi, là ba người đầu tiên. Thì đấy cũng là một cái động lực ạ. Thì bây giờ là mình sẽ làm từ những điều nhỏ, nên là mình có cái chữ nhỏ trong cái tên dự án mới. Còn bánh xe á, thì nó có những cái câu chuyện đằng sau đó. Bánh xe á, nếu mà nó đứng im á, thì nó sẽ ngã, nhưng mà nó lăn bánh liên tục thì nó sẽ đi và đi rất xa. Bánh xe nha, xe ở đây là chữ sự chia sẻ nữa. Đó, một cái cách chơi chữ, và cái tên này Hạnh cũng rất là đau đầu đó. Hạnh và ekip là phải nghĩ trong vòng 1 tuần. Ước mơ của Hạnh là Hạnh sẽ đưa những cái bánh xe này lăn mãi đến, nếu mà một cái ước mơ to lớn đi thì sẽ là hết Việt Nam, đi hết Việt Nam. Đến cuối cùng thì tên bánh xe nhỏ là cái tên mà tâm huyết nhất. Và mình đã tìm ra được câu trả lời, đó là cho họ tự làm chủ chính mình luôn. Đó là tự làm chủ chiếc xe bánh mì Má Hải. Bán tại xe đó thành bánh mì chả cá. Ngoài ra menu có thể thêm trứng ốp la rồi kết hợp lại thành chả cá bánh mì đặc biệt thôi. Đó, và mình đã đến tận nơi của cơ sở bánh mì Má Hải để mà mình thử đồ ăn này, và mình tìm hiểu quy trình làm việc cũng như là tìm hiểu quy trình mà họ sẽ hướng dẫn để vận hành cái xe ra sao. Lần đầu thì hỏi bản thân anh ấy đã đề xuất nhập rồi thì hỗ trợ cái đơn hàng nguyên liệu đầu tiên cho khách hàng, nó gọi là gối đầu cho họ có cái đầu trước mắt. Cái xe bánh mì là mình hỗ trợ đầu tiên trong cùng ngày đúng không? Đúng rồi. Mình tài trợ luôn cái nguyên vật liệu ở trên. Là bên anh giao tận nơi từng ngày luôn. Đúng rồi. Phải có quy mô năng lực như thế nào người ta mới tự tin ngồi đây chứ. Cái thời hạn là giao luôn. Hay trời. Bánh mì Má Hải
Là một trong những thương hiệu cung cấp bánh mì chả cá ngon hàng đầu tại Việt Nam, bánh mì Má Hải còn là doanh nghiệp xã hội tiêu biểu khi tham gia và tài trợ hơn 10 chương trình phụng sự cộng đồng. Đồng hành cùng Hoa hậu Xuân Hạnh trong dự án mang tên Bánh Xe Nhỏ, Má Hải luôn tâm niệm xây dựng cho mình sứ mệnh cao đẹp cho cộng đồng bằng những sản phẩm chất lượng bên cạnh việc tạo công ăn việc làm cho người vô gia cư và những mảnh đời khó khăn muốn vươn lên thoát nghèo, sống một cuộc đời hạnh phúc và có ích cho xã hội. Tổ chức MSD và mình nghe câu chuyện là họ đang giúp cho những cái ngôi trường là trường Tình Thương Ánh Linh, và họ kể về những hoàn cảnh của các bé, thì mình mới bắt đầu nghĩ ra, vậy là trong trường Tình Thương là các bé sẽ là của những cái gia đình mà hoàn cảnh rất là khó khăn, không có điều kiện, thì các bé sẽ học ở đây. Và có những nhà là người ta là ở trên một khu đất trống thôi, người ta chỉ là quây tôn lại người ta ở thôi, thì mình mới nghĩ là đấy cũng là một đối tượng người vô gia cư mà. Em đã suy nghĩ rất lâu trong 3 tháng rồi, tại vì cái dự án này quá khó. Và em gặp rất nhiều người, mọi người đều bảo khó lắm, đổi đi. Em bảo không, em vẫn muốn theo đuổi cái dự án này. Cái mà cung cấp việc làm cho họ thì sẽ là kết hợp với lại xe bánh mì Má Hải. Em đã tìm ra được giải pháp là tìm ra được những cái trường này thì ít nhất là bố mẹ các bạn ấy là cũng kiểu là tu chí làm ăn, cũng muốn làm ăn. Chứ bây giờ ra ngoài kia tìm mấy người vô gia cư chưa chắc người ta đã muốn, người ta vẫn muốn người ta vô gia cư. Nhưng bây giờ lại đến bước thứ hai là làm sao để mà tìm ra cái đối tượng mà người ta muốn làm để kết nối việc làm, thì em mới chỉ nghĩ được cái bánh mì Má Hải là người ta vừa làm chủ này, vừa không động chạm đến lòng tự trọng của người ta là chỉ cho hoặc cái gì đấy. Tại vì thật sự trong cái việc làm thiện nguyện thì mình cho bao nhiêu là đủ. Đúng rồi. Mình không thể nào mình cho hết mọi người, mà cho đến khi mà họ đủ thì không biết bao nhiêu là đủ. Cho nên mình phải tạo ra cái việc làm, cái đó phải cần câu cho họ để mà họ có thể nuôi sống bản thân họ và họ có thể làm việc luôn. Xong bây giờ thì đến cái bước làm việc làm thì tại vì bây giờ em đang là bước đầu, bắt đầu quá trình này. Thì đến nữa là bước sau cũng không biết là người ta có chịu hợp tác, người ta có muốn làm hay không. Cái đó là cái khó mà em phải thuyết phục. Tự nhận bài toán khó cho mình. Tại vì công ty em là mọi người sẽ support em, nhưng mà tất cả phải xuất phát từ em. Rất là nhiều thứ, cho nên em chọn cái này thật sự đúng là nó hơi khó. Ngày hôm nay thì con rất vui khi mà chị Huỳnh Như đã đồng hành cùng con đến đây. Tại vì chị Huỳnh Như sẽ là người mà sẽ cho con được những cái lời khuyên này. Và chị là một người rất có kinh nghiệm rồi. Thì đó là lý do mà chị Huỳnh, con có mời chị Huỳnh Như đến đây. Mình không chỉ là tiếp cận với các em mà cũng sẽ là chủ yếu là tiếp cận với phụ huynh của các em, để có thể là giúp cho phụ huynh có được một cái công việc tốt hơn. Lúc nãy có gặp Xuân Hạnh đầu tiên là Sơn có nói với Xuân Hạnh là Sơn rất là thích thú với cái dự án về cuộc sống mới của Hạnh. Sơn thấy là hôm bữa đang quan Hoa hậu thì Hoa hậu của Hạnh thì Hạnh nói đến cái dự án cuộc sống mới đó cho người vô gia cư. Mà Sơn nói khi Hạnh đến đây là Sơn rất là mừng, tại vì thật sự cái trường của Sơn ở đây là tiếp đón tất cả các bạn hầu như tất cả các bạn ở đây đều là con em của dân nhập cư tới Sài Gòn làm việc. Họ ở các tỉnh lẻ, vùng sâu, vùng xa, các tỉnh lẻ lên Sài Gòn lập nghiệp. Và vì là cái hoàn cảnh họ khó khăn, cũng không có nghề nghiệp ổn định, cho nên họ làm những công việc thô sơ là giống như là vé chai, vé số, rồi phụ hồ, nó rất là không ổn định. Có những em nhà chút xíu mình sẽ gặp cái nhà bé Lan Anh ở nhà 7 chị em mà mẹ chỉ có một cái láng gọi là cái quay lại để ở thôi nè, trong một cái tròi vậy đó, rồi 7 chị em ngủ trong một cái mộ. Cơ sở đúng rồi. Đây là cơ sở cấp 2. Dạ. Nhát quá rồi.
Nguyễn Ngọc Lan Anh, con học lớp 3. Nhà con bao nhiêu tuổi? con 11 tuổi. Con có 6 đứa em. 6 đứa em. 6 người em. Con là chị hai trong nhà hay sao? Dạ. Và 6 em nhỏ tuổi nhất của con là năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ 2 tháng. 2 tháng tuổi. Rồi. Một người chị gánh vác 6 người em nha. Rồi mẹ Trời Lan Anh ơi. làm nghề gì? Dạ mẹ con mấy với số. Ba Lan Anh. Ba con chạy xe ba ghế. Xe ba gác. Nhà con là giờ có bao nhiêu người sống chung với nhau? Chị Chính. 9 người có mấy phòng con? Có mấy cái phòng ở? 9 người mà thôi. 1 phòng ở. Nó bé lắm hả? Có gác không Cái ta? phòng nó bự cỡ phòng này không con? Phòng con đang ngồi nè, không à? Không luôn. Ba tự xây. Ba tự Ba tự xây. xây. Ba tự xây là tự quay lên hả con? Lấy tôn quay lên. Quay lấy tôn quay lên là rất là nóng luôn. Trời ơi. Thường thì có ăn sáng và có ăn gì? Sáng có ăn gì? Sáng là ăn gì? Thường Bánh mì. ăn bánh mì mẹ mua. Con có đi làm gì phụ với mẹ không? Dạ có. Con làm gì nè? Con đi bán vé số. Con cũng đi bán vé số. Thứ hai thứ sáu là con học. Hai con là Con đi học. Ở nhà thì có mình con đi bán rồi còn có những ai đi bán nữa? Có mẹ con với ba con nữa. Rồi đi bán về rồi các em ở nhà ai chăm? Mẹ chỉ bán về mẹ giữ. Nhưng mà các em còn 2 tháng tuổi nhỏ quá thì ai chăm em? Ẵm em theo. Ở nhà mình. Ẵm em theo. Ở nhà mình. Ở nhà mình. Nhà mình hả? Mẹ bỏ em ở nhà mình nằm trong cái phòng đó hả? Không có anh ba giữ. Có anh ba chứ. Có anh ba giữ. Anh ba là năm nay là học lớp mấy, có học ở đây không con? Không luôn hả? Ba mấy tuổi không biết không? 8 tuổi. 8 tuổi mà chưa học. 8 tuổi mà giữ bé 2 tháng tuổi. 8 tuổi mà giữ bé 2 tháng tuổi. 6 anh em của con đó, tổng cộng bao nhiêu anh em đang đi bán? 3 là ai với ai? Con với anh ba với chị Tư. Con, anh ba, chị Tư đi bán. Con đi vậy con thấy cực không? Có thấy vất vả không? Không hả? Con cảm thấy Giúp ba mẹ con là con vui. Giúp ba mẹ. Trời ơi. Thế con thấy ba mẹ con cực không? Con thương không? Nên là con đi làm mà mặc dù là con không được đi chơi nhưng con cảm thấy rất là vui vì con giúp được ba mẹ hả? Nếu có một điều ước thì Lan Anh ước gì? Một điều ước, con ước gì con ước cho con cũng được mà con ước cho ba mẹ con cũng được. Ví dụ như ước ba Đây mẹ là con con làm tiên con. nha. Con ước là sẽ khỏe. Hả? Con ước gia đình mình khỏe. gia đình mình khỏe. Thế con có muốn là ba mẹ con tiếp tục làm công việc đấy không? Không mà. Có hôm nào mẹ hết cơm không? Không có đủ cơm ăn đó. Có. Thì con nấu. Con nấu. À là con nấu. Là con đã nấu cơm hết luôn. Mẹ nấu cơm hả? Hay là con nấu hết từ đầu đến cuối cho cả nhà luôn? Biết nấu món gì? Biết nấu món gì? Biết nấu món gì? Con biết nấu món gì? Mà khi làm gì con làm đó. Giỏi làm gì? Trời ơi, sao giỏi thế, là món gì con cũng biết nấu. Cá kho biết nấu không? Ồ, cái gì cũng biết nấu hết. Giỏi hơn cô rồi đó con. Thương ba mẹ. Con thương ba mẹ. Sao mà ấm áp quá vậy? Bé này đã nhận được rất là nhiều tình yêu thương từ phía gia đình. Bạn rất là nhiều chuyện và bạn kiểu bạn thương. Và gia đình bạn thật sự đem cho bạn cái tình thương. Đúng rồi, tình cảm thương. nhận được. Sinh con đông vậy nhưng mà hoàn cảnh vậy nhưng mà vẫn vui vẻ. Đúng rồi. Cho nên là bé nó không có bị tiêu cực nhiều. Thì Hạnh đã khoanh vùng ngay lập tức chỉ trong một cái buổi ngày hôm đó thôi. Hạnh giải được 3 câu hỏi luôn. Và khi mà về Hạnh thay đổi cái kế hoạch một lần nữa và Hạnh trình chiếu lên, Hạnh thuyết trình cùng mọi người đi của công ty Unimedia đi, thì mọi người đều đồng ý và bắt tay vào đi làm luôn mọi người. Đi đến trường Ánh Linh, mình trao tặng quà cho các bé và sau đó là mình gặp Sơ để xin Sơ là Sơ ơi, bây giờ là con có ý định như này, muốn giúp những gia đình hoàn cảnh khó khăn mà họ không có chỗ ở này, không có việc làm, thì Sơ kết nối giúp con. Thì Sơ có đưa cho mình danh sách là 6 em. Tìm hiểu, sau khi mình tìm hiểu thì họ đều là những cái người mà muốn được làm việc làm nhưng mà vì những lý do này, không có giấy tờ tùy thân, không biết chữ, hoặc là sức khỏe yếu và không có vốn để khởi nghiệp. Dạ thưa cô, con tên Nguyễn Ngọc Lan Anh, con học lớp 3. Con có
6 đứa em. Em nhỏ tuổi nhất của con là năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ 2 tháng. 2 tháng tuổi. Rồi. Một người chị gánh vác 6 người em. Mẹ mua máy vé số, ba con chạy xe ba ghế. Ba tự xây. Ba tự xây là tự quay lên hả con? Lấy tôn quay lên. Lấy tôn quay lên là rất là nóng luôn. Giúp ba mẹ con là con vui. Con ước gia đình mình khỏe. Gia đình mình khỏe. Ngày hôm trước thì Hạnh đã đến thăm nhà bé Lan Anh và thăm hai anh chị cũng như là các bé. Và sau đó thì Hạnh đã hứa là Hạnh sẽ quay trở lại sau khi mà về công ty để mà bàn bạc cùng mọi người và tìm ra được cái phương án tốt nhất để có thể giúp đỡ mọi người một cách nhiều nhất có thể này. Anh chào anh Thành, em là Xuân Hạnh. Đây là hoàn cảnh gia đình của các bé này. Đấy anh thấy không, các bé rất là thương. Các bé là hầu như là cả bằng đấy bé là đẻ ra, từ lúc đẻ ra là uống sữa tươi không? Tại vì biết là uống đó đường ruột của em nó nhỏ quá, không uống hết tốt, mà tại vì em có đẻ mấy đứa em biết nhiều khi hộp sữa nhỏ thì có 100 mấy thôi, nhưng mà cho uống đôi lúc mình không có tiền, mua, mình cho uống sữa tươi như vậy á, nhiều lúc mình còn kiếm được vài ba ngàn mình mua sữa cho con mình uống, với là lúc không có tiền đổi sữa qua con em nó bị chạy, chứ con ai đẻ ra mà không muốn cho uống sữa pha cho nóng, tại vì mình khổ rồi mình phải chịu. Còn đây là nhà là quay lên ở trên một cái mảnh đất. Đối với Hạnh thì đây là một trường hợp vô gia cư. Tại vì vô gia cư mình sẽ xét từ cái nghĩa là không có nhà, không có nơi định cư. Nhà của bé Lan Anh, nhà anh Hậu á, ở trên một khu đất trống, quay lên là những mái tôn. Anh tâm sự với mình là chính quyền đã từng xuống để bảo dỡ đi rồi, nhưng mà thấy nhà có 7 đứa con khổ quá nên lại cho tiếp tục ở. Khi mà nhà mình là có 7 bé thì cái đầu tiên là các bé sẽ cần sữa này. Và quạt nhà mình là quạt cũng hỏng hóc rồi, là giật rồi đúng không? Nên là em có liên hệ và tìm được một cái nhà mạnh thường quân là sẽ là cung cấp cho mọi người như sau. Là anh Thanh ở đây, anh Thanh là đại diện ạ. Thì sẽ là một tháng sẽ là 3 lon sữa, sữa pha này cho bé nhỏ. Và một tháng là mình sẽ có 3 lon sữa này và 4 thùng sữa. Cứ mỗi một tháng là bên Mạnh Thường Quân liên hệ với bên em và bên em sẽ mang sữa đến cho mọi người ha. Và ở đây là Mạnh Thường Quân có gửi đến là một chiếc quạt hơi nước đến từ điện máy Thiên Nam Hòa để cho nhà mình nằm mát nha. Hạnh xin được thay mặt anh chị là cảm ơn anh Thanh rất là nhiều vì đã quan tâm cũng như là giúp đỡ, tại vì ở nhà là có 7 bé lận, mà 7 bé là thậm chí là bé nhỏ là uống sữa tươi luôn nên là rất là sót. Thì ở đây là mỗi tháng là em đã có đủ cái ăn rồi. Em rất cảm ơn. Không có gì đâu ạ. Sẽ là cái này để cho các bé ăn. Đây là áo gia đình. Nhìn rất là xinh, để cho chị và các em sẽ có cái áo mới để mặc. Nhìn xinh lắm. Đây, em gửi tặng cho chị nha. Em cảm ơn. Đây là áo cho các bé nhỏ đấy ạ. Vậy ở đây là em có một Mạnh Thường Quân nha. Gửi tặng cho mình là 6 bịch tã này. Là có đủ dùng chưa? Dạ đủ, dạ em xin cảm ơn. Có một Mạnh Thường Quân là gửi tặng cho mình là 6 bịch tã. Và có một phần quà cho các bé nha. Dạ. Các con nhìn này. Anh giáo không? Chị Ngông. Dạ con biết này. Đấy con biết rồi. Nào chọn đi nhanh lên. Hello mọi người. Xin chào mọi người nha. Dạ, chào mọi người ạ. Chào chị, em là Xuân Hạnh. Cảm ơn chị và cảm ơn chị và mọi người đã đến đây hôm nay ha. Anh Hậu, đây là chị Mạnh Thường Quân ở bên Felix là sẽ đưa cho mình là cái bộ chăn nệm. Cái này là chăn ga luôn ạ. Đây, anh. Mình tặng cho nhà mình một bánh nệm với lại 2 cái gối cái tủ lát để mà nhà mình sử dụng nên sau cái giờ làm việc mệt mỏi thì mình về mình ngủ cho nó ngon ha. Mẹ là đang đi ăn. Bây giờ là phần quan trọng nhất đấy, để mình biết được làm bánh mì ra sao và đi bán như thế nào. Đi thôi nào. Trời ơi, cầm hết vỗ bông vậy à. Em cũng như là đội ngũ của bên bánh mì Má Hải sẽ hướng dẫn mình cách làm luôn nha. Và nó rất là dễ, thậm chí là nguyên liệu là có người mang nguyên liệu đến cho mọi người luôn. Và bên xe bánh mì Má Hải là còn đồng ý là sẽ hỗ trợ mọi người trong cái phần nguyên liệu này ở trong một thời gian để cho mọi người có thể thử
là xem có bán được không này. Như hôm nọ là anh chị là có chia sẻ là muốn bán nhưng mà sợ là có bán được không đó. Thì là mọi người không cần phải bỏ ra cái phần chi phí nguyên liệu đấy, mà mọi người chỉ cần bán rồi tiền vào là tiền của mọi người luôn. Khi mà Hạnh trao chiếc xe đầu tiên là cho nhà anh Hậu, ánh mắt mình kiểu sáng bừng luôn mọi người. Mình kiểu trời ơi, chiếc xe đầu tiên đã lăn bánh rồi sau khi 4-5 tháng ấp ủ. Rất là vui khi đồng hành cùng Xuân Hạnh hôm nay để mình đi chợ và hỗ trợ hướng dẫn cho gia đình của bé Lan Anh ha. Nhưng mà thật ra nguyên vật liệu mình mua cũng đơn giản mà. Bây giờ mình sẽ cần tìm rau găm với dưa leo. Rau răm. Cô ơi, mình có rau răm không ạ? Vậy nếu mà một ngày thường là các cái xe bánh mì này bán là rơi vào khoảng 40 ổ đúng không anh? Đúng rồi. 40 ổ là cần bao nhiêu rau răm ạ? Nếu mà 40 ổ như vậy thì mình sẽ cần khoảng tầm nửa ký rau răm. Hả? Cho em 1 ký đi ạ. Mình sẽ lựa cái loại là cái chiều dài nó cũng khoảng 20 cm và bên trong thì nó thường nó sẽ rỗng ruột thì nó sẽ tạo nên cái hương vị nó ấy hơn. Em thấy là đủ 20 cm rồi này. Thì vừa nãy em với lại anh Nhật ở bên anh Nhật là CEO của bánh mì Má Hải luôn nha, của chuỗi bánh mì Má Hải luôn. Mọi người nhìn cái xe thì cũng biết là xe là có thương hiệu hẳn hoi, bánh mì là bánh mì thương hiệu. Đó, thì vừa nãy là chúng em vừa đi chợ thì nói thật với anh chị là nguyên liệu rất dễ mua luôn, anh nhìn. Đầu tiên Nhật sẽ giới thiệu về đầy đủ những cái bộ dụng cụ mà bánh mì Má Hải cùng với chương trình bánh xe nhỏ của Hoa hậu Xuân Hạnh trao tặng cho nhà mình ha. Đầu tiên thì sẽ có một cái bộ đồng phục bao gồm là áo nón tập về của bánh mì Má Hải. Tại sao chúng ta cần phải mặc đồng phục khi mà chúng ta đi bán bánh mì? Tại vì nó là một trong những cái điểm mà nhận diện đây là cái điểm bán bánh mì Má Hải. Tại vì hiện tại hệ thống của bánh mì Má Hải rất là rộng khắp, và khi mình có thương hiệu và mình làm đúng những cái tiêu chuẩn về mặt thương hiệu như vậy, khách hàng họ rất là dễ họ ghé vào. Chả cá này trong cái gói mà mình tài trợ là khoảng bao lâu, khoảng bao nhiêu ký hoặc bao lâu ta? Dự kiến của mình là 10 kg. Ok, 10 kg. 200 ổ là có nghĩa là khoảng 5 ngày kinh doanh. Có 5 ngày đầu thì bên em sẽ tài trợ luôn những cái nguyên vật liệu về chả cá, nước sốt và tương ớt cho các anh chị luôn. Dạ, cưa thêm xíu nữa đi, mình cưa cái ruột thêm xíu nữa. Thật ra là ngay từ đầu khi mà ekip của chương trình gửi cho chúng tôi về cái hình ảnh của gia đình của bé Lan Anh thì chúng tôi đã bị chạm đến cảm xúc, và chúng tôi nói với nhau rằng đây là cái trường hợp bắt buộc là mình phải xuống mình coi để mình xem coi là ngoài cái việc là chúng ta có thể hỗ trợ cái mô hình an sinh lập nghiệp bằng cái xe bánh mì ra thì chúng tôi có những cái hỗ trợ nào khác không dành cho đối tượng đặc biệt gọi là khó khăn như thế này. Thì thật sự mà nói thì đây tôi cảm thấy là một cái ngày hôm nay, mặc dù là ekip của bản thân chúng tôi cũng phải dậy từ rất là sớm để có những cái sự chuẩn bị, nhưng mà cảm thấy là thời gian bỏ ra nó hoàn toàn nó rất là ý nghĩa và có thể gọi là giúp đỡ được cái gia đình của bé Lan Anh, cũng là một trong những điều mà chúng tôi cảm thấy rất là động viên và hy vọng là sẽ lan tỏa thêm nhiều giá trị cho tất cả mọi người. Ổ này là bao nhiêu nhỉ Lan Anh biết không? Đúng rồi. Trời ơi Lan Anh giỏi quá. Và đây, ngày hôm nay là Xuân Hạnh cũng như là ekip đã dành chọn một ngày ở đây và chiếc xe bánh mì đầu tiên đã được trao đến nhà anh chị. Cảm ơn sự đồng hành của bánh mì Má Hải, chiếc xe bánh mì chả cá Má Hải đầu tiên đã được trao, và chúc cho anh chị nha là sẽ bán được càng nhiều càng tốt này. Như vừa nãy là đã thấy là đã bán được rồi đó, là đang có một ổ đang order tiếp rồi đó mà chưa có kịp làm đâu mọi người. Và đến tối nay Hạnh sẽ gọi điện để xem là ngày hôm nay mình bán được bao nhiêu ổ nha. Mỗi ngày Hạnh sẽ gọi điện nha. Dạ. Mong là ngày mai là chị bắt đầu bán là phải bán được 40 ổ, 50 ổ, xong là 1 tháng sau là chị có đủ điều kiện để mà trả hết nợ, rồi 2-3 tháng sau là chị chuyển sang một nhà trọ mới. Thực ra là khi mà mình làm cái dự án này á, mọi người cứ nghĩ là mình đến, mình giúp và mình trao xe xong là xong. Nhưng mà thực ra cái đấy nó chỉ là đi được 30% của quá trình thôi. Còn lại 70% là mình sẽ phải đồng hành cùng họ để xem là họ vận hành như thế nào, họ kinh doanh có được hay không, và họ có thực sự là làm hay không nữa. Khó khăn rất lớn trong cái dự án của Hạnh. Trời ơi, có bán không đây? Sắp đến rồi đúng không? Có bán không nhỉ? 1 tuần sau Hạnh quay trở lại để xem tình hình kinh doanh của chiếc xe đầu tiên. Chào mọi người, bây giờ là Hạnh đang đến bất chợt thăm nhà bé Lan Anh nha, để xem là mọi người có hoạt động chiếc xe bánh mì như nào. Không biết sao nữa nhưng mà cảm giác hồi hộp quá. Hồi hộp chứ, tại vì bây giờ không biết là mọi người có thực sự là có ý chí và mọi người có bán hàng hay không. Bây giờ mình hỏi xung quanh không ta? Mình hỏi mọi người nhá. Xe bánh mì ở bên kia. Cho con hỏi là cái xe bánh mì Má Hải á mà hôm nọ con đưa cho nhà anh Hậu á, có bán hàng ngày không cô? Hình như không có bán. Chết rồi. Chết rồi, không ổn rồi. Có nghĩa là nó hoang mang và nó hoảng loạn, mình chạy ngay đến cái chỗ xe luôn. Xe bánh mì mấy này hôm nay không bán hả? Dạ không có chả cá. Sao lại không có chả cá? Có chả cá rồi mẹ không bán. Ủa?
Là mấy ngày nay không bán luôn đấy ạ? Có bán 2 bữa rồi đó, bữa qua. Và mình đứng sững lại luôn mọi người. Cái xe nó đứng im một chỗ mà nó đứng khuất ở phía sau á. Cái mấy đứa con cứ làm mất cái điện thoại á, rồi đâu nhớ địa chỉ đâu đi. Làm mất cái điện thoại ở đây hay là biết mất điện thoại ở đâu ạ? Rồi ở nhà. Ở nhà của nó cầm dây chơi, mấy nhỏ cầm dây chơi rồi ai thấy gì lấy á. Ồ, lúc đấy mình mới thở phào đấy mọi người. Tại vì trong đầu mình là đang rất là bi quan. Là thôi, chiếc xe này có vẻ là hai vợ chồng là không có ý chí để làm việc rồi. Ồ, mình nghe vậy là mình thấy một tia hy vọng. Là mình bây giờ không có điện thoại để gọi điện nữa luôn. Nhưng mà Bây giờ là anh nhờ điện thoại của ngoại gọi được không? không có số. Tại vì mình cũng mất điện thoại nữa. Đấy, em lại không nghĩ đến cái trường hợp là mình mất điện thoại nên mình không gọi được. Thì bây giờ em sẽ gọi này. Em sẽ kiểm tra hàng ngày luôn nha. Nhưng mà cái vấn đề như hôm nọ là anh bán được 2 buổi là mỗi buổi mình bán được không anh? Được đúng không? Trên đường đi về thì mình cũng băn khoăn và suy nghĩ rất là nhiều. Làm sao để mà tiếp tục giúp gia đình nhà anh Hậu. Tại vì mình đã giúp đến đây rồi, chẳng nhẽ lại bỏ cuộc. Mình gọi điện ngay cho một nhà hảo tâm là anh Minh Tuấn. Và rất may là anh đã giúp mình để tặng cho nhà anh Hậu một chiếc điện thoại. Tặng chị chiếc điện thoại mới. Là không có làm mất nữa nha. Phải lưu ý cái này cho em. Cho em xin gửi lời cảm ơn. Dạ. Em nói thật sự luôn, em cũng nói chung cũng không có biết chữ gì hết trơn á. Em nói chuyện cũng không có bằng người ta, cũng không có thành lợi như người ta. Em nói Có dịp em sẽ qua tiếp. Em sẽ thường xuyên đến thăm gia đình mình. Và những ngày sau nữa là mình vẫn phải đến để mình theo dõi nha. Đối với mỗi một hoàn cảnh một, Hạnh có trách nhiệm để tìm ra là một, Hạnh có trách nhiệm để tìm ra phương án là 2, và Hạnh có trách nhiệm phải theo dõi cả một quá trình của họ cho đến khi họ hoàn toàn ổn nha mọi người. Khoảng 3 ngày sau thì Hạnh có gọi điện cho anh Hậu. Thì máy thuê bao. Xong mình gọi điện cho ngoại anh Hậu cũng thuê bao nốt. Mình liên tục nhận được cái tin nhắn từ bên phía bánh mì Má Hải báo là anh Hậu mấy ngày nay không hề lấy chả cá. Hết lần này thôi mà mọi người vẫn tiếp tục không bán thì em xin lỗi. Em sẽ buộc phải đến để lấy lại chiếc xe và trao cho các gia đình khác. Bố con đâu? Bố đâu? bố đi làm. Mấy ngày em không có 1.000 trong túi luôn. Em giao tiền gấp quá nhưng người ta bán thiếu cho em chỉ là bán thiếu được 100 mấy à. Tại người ta thấy mình khổ mà không có khả năng mình trả. Đầu tiên là mình có 10 kg chả cá mà mình bán được mấy ngày ta? 2 ngày à hay 3 ngày? Dạ vừa mới bán 2 ngày. 2 ngày là mình bán hết 10 kg chả cá rồi. Dạ. Là mình có vốn rồi mà. Có vốn mà thiếu nợ trả cho người ta mình để đâu. Trời ơi, thiếu nợ nhưng mà mình phải bảo với họ là cho mình cái vốn mình làm ăn thì mình mới trả được chị nha. Chứ không phải bây giờ mình cứ bán được bao nhiêu là mình trả là thôi. Là đấy, như hôm vừa nọ là em đâu có liên hệ được 5 ngày là cả 5 ngày không có bán đúng không? Là em rất là buồn. Bây giờ là em nói như này nha. Cái thứ nhất là sau khi em xuống là em thấy có 2 vấn đề này. Vấn đề thứ nhất là ở đấy nó bán cho công nhân thì công nhân chỉ đi khung giờ là 1 tiếng đấy thôi, thì mình chỉ đứng bán trong 1 tiếng đấy thôi. Sau đó mình phải chuyển sang một chỗ khác mình bán. Vốn ví dụ như là ngày hôm nay mình bán xong á là mình sẽ lấy cái phần vốn đấy để lại để ngày hôm sau mua đồ, còn cái phần mà tiền lãi á, thì mình có thể tiêu vào đề đó, nhưng mà cái vốn là mình sẽ phải dùng để cho ngày hôm sau mình lấy. Ở nhà là phải phụ giúp ba mẹ nhớ chưa? Khi mà thấy cái bánh xe nhỏ đầu tiên của mình nó thất bại ấy mọi người, thì Hạnh cũng rất là suy nghĩ, không biết là mình có nên tiếp tục cái dự án này hay không. Rất là vui, ngày hôm sau là anh ấy đã gọi điện lại cho mình và bảo là tôi có vốn rồi, tôi đi làm những ngày vừa qua là tôi đi làm bằng xe đấy mọi người, đi chở xe á, tôi có vốn rồi, tôi muốn làm cô ạ. Thôi kệ đi, mình nghĩ trong đầu không sao, mình đã giúp rồi, mình phải tiếp tục giúp. Mình cũng không nhớ lần này là lần thứ mấy mình đến thăm gia đình nhà anh Hậu nữa, nhưng mà nhìn ở kia là có vẻ là đang không phải là anh Hậu bán thì phải. Anh ơi đi ra đấy thôi ạ. Trước đó là mình có ý định là sẽ thu lại xe, tại vì mình liên lạc lại ngay sau cái lần mà mình đến thăm thì anh lại tiếp tục không có bán. Đó, bây giờ là đang là ai bán hay không biết nữa luôn. Bánh mì Má Hải đâu có ai bán đâu. Cô ơi, không có ai bán bánh mì à? Không có ai bán bánh mì à? Ai bán vậy ạ? Vâng ạ, nhưng mà anh Hậu đâu? À đây anh Hậu rồi. Ồ, hôm nay anh cắt tóc cho em 2 ổ bánh mì nha. Ngày hôm nay mình đến thì mình rất là vui
khi mà thấy chiếc xe đã hoạt động rồi. Sau khi mà những cái lần mà chắc chắn là 100% rồi, đến tuyệt vọng là 0%, rồi đến bây giờ là nó chắc là rơi vào khoảng 50% là chiếc xe nó sẽ tiếp tục hoạt động và hoạt động tốt á. Trước mắt là mình thấy rất vui. Cái thứ nhất là đã chủ động, cái thứ hai nữa là đã có ý chí rồi. Trước là anh không có bán là con rất là lo cô ạ. Tại vì con không biết nói với bên kia như thế nào. Đâu em xem con. Là sau cái hôm mà anh bảo anh lấy 10 kg là bây giờ anh lấy thêm chưa hay là vẫn chưa hết? Lấy thêm 10 kg nữa rồi. Lấy thêm 10 kg nữa rồi. Không có tiền nữa hả? Trời ơi bán được. Cái đấy là sữa sùng có cái được. Dạ, nhưng mà đủ để trang trải hàng ngày là được, rồi dần dần mình sẽ lên thôi. Hôm nọ anh bảo em là anh định lắp thêm cái bánh để mang đi đúng không? Cũng đẩy vào người kia kìa. 50 ổ mới lấy mì về đó. Đó, có cả cô giúp nữa. Quá tuyệt vời cô ơi. Có gì nếu mà anh ấy không bán thì cô phải nhắc nhở anh hộ con nhé. Con không có ngày nào con cũng qua được. Có tiền mua sữa sùng. Đúng rồi. Hôm nay là đã có dấu hiệu tốt hơn rồi. Nhưng mà Hạnh đang lo một điều. Đấy là tại vì vừa nãy là mình cũng hỏi hàng xóm thì thấy cô rất là nhiệt tình. Và hỏi ngoại thì có nghĩa là bảo là có ngày là anh Hậu sẽ dọn ra, có ngày là cô ấy dọn. Thì Hạnh đang lo sợ một điều là có lẽ nào là anh Hậu lại đưa cái xe này cho cô hàng xóm để bán luôn hay không. Thì rất là sợ nha. Chắc là phải một hôm nào đó mình với ekip phải qua lại lần nữa để mà xem bất chợt xem ai là người bán, hoặc là nhờ một người khác để qua để xem ai là người bán. Chứ cái xe đấy mình đưa cho anh Hậu chứ không có phải là đưa cho người khác. Nhưng mà trước mắt là sẽ là như vậy đã. Trước mắt là cứ tin vào dấu hiệu tốt đi đã. Bánh xe nhỏ đầu tiên của mình thì nó không hề lăn nhanh mọi người ạ. Nhưng mà nó lăn chậm mà chắc. Hạnh chắc chắn là Hạnh sẽ tiếp tục đồng hành với gia đình nhà anh Hậu. Mỗi khi mà cái bánh này nó có ngã xuống á thì Hạnh sẽ dựng nó lên và đẩy nó đi. Đây là nhà mình đấy ạ? Dạ không, em ở trọ bên kia mà đang sửa nhà trọ ở bên đây. Bà chủ có cho qua đây ở đỡ. Nhà trọ của mình ở bên kia, ở nhà trọ. Dạ, hôm nay cũng chung chủ này luôn. Cũng chung chủ. Ngày hôm nay chị đi làm không? Dạ em phụ thằng em bán ở trên kia rồi. Mà nghe sơ nói rồi em về đây mình sáng giờ. Dạ. Là mình bán cái gì ạ? Mình dạ, bán phụ. Nó bán nước á chị. Phụ bán nước. Là coi quán cho nó thôi. À, đây bé này hôm nọ là chị gặp đúng không? Cái tên là gì nhỉ? Để Dương Võ Thiên Kim. Dương Võ Thiên Kim à? Thế là bình thường là cũng giúp mẹ bán hàng nước đúng không? Dạ đúng rồi, em bán ở trước cửa trường của bé luôn mà bán rồi vắng quá rồi em bán không được cho nên em nghỉ. Bán dạ. vừa tắt. Rồi bây giờ là nghỉ luôn. Dạ đúng rồi, bán không có đủ vốn rồi. Cái xe rửa tắc đấy mình không đi ra chỗ khác mình bán được ạ? Dạ em có cái thùng không mà em không có xe. Với con bán này em của em, mẹ em bà trốn nợ mới đi rồi. Giờ một bên em phải giữ. Là bây giờ chị giữ cả 3 đứa luôn. Đây là cháu chị ạ? Em ruột của em. Em ruột của chị. Bé Út. Dạ. Bây giờ là tình trạng sức khỏe chị ra sao? Là chị có khối u trong em cũng bị bệnh đó, rồi bị giãn tĩnh mạch, nói chung là bị nhiều lắm. Một tháng là mình kiếm được khoảng bao nhiêu ạ? Một tháng thu nhập là khoảng bao nhiêu? Em ai kêu sao làm đó. Kêu sao làm đó? Chung mình nhiều khi ở đây dạ. người ta kêu đi dọn nhà. Phụ rồi người ta có dư gì người ta cho đó, ngày cũng được 250. Rồi cũng có khi không có làm ở nhà vậy đó. Dạ. Không có làm mà không đi bán gì được, cũng thiếu 7-8 tháng tiền nhà. Tốn bà chủ đây bà thương cho nên bà không nói. Cả ngày cũng được 250 thì chi phí cho mấy đứa bé nó ăn. Gạo thì ở đây từ thiện người ta cho. Gạo là từ thiện người ta cho. Dạ bố của mấy đứa trẻ đâu ạ? Anh nhà đâu ạ? Dạ tại vì hồi đó là đi chia tay á, thôi rồi giờ cũng không biết là chồng không. Một mình chị nuôi bây giờ 2 em, xong thêm một em nữa là 3 em vất vả. Tại vì thiếu thốn. Mấy đứa này nó còn nhỏ là em chia tay chồng rồi em ẵm nó đi nuôi nó tới giờ. Mấy con có giúp mẹ làm việc không? Mấy con giúp mẹ làm gì? Thì nó phụ bà chủ á. Dạ. Nó phụ bà chủ mãi lắm, một tháng được 300.000. Phụ bà chủ ở đây luôn ạ? Dạ, cho thuê nhà đúng không ạ? Ngoan quá nhở Thiên Kim. Con giúp gì cho mẹ? Dạ con phụ mẹ, con thích đi chung với mẹ. Con thích đi chung với mẹ.
Nếu mà có một ước mơ thì ước mơ gì? Cũng lo cho tụi nó đi học này. Tại vì em không thử. Bây giờ chị ước mơ là cho các con đi học, ăn uống đầy đủ đúng không? Nếu mà có một điều ước, các con ước gì? Ước cho mẹ hết bệnh. Ước cho mẹ hết bệnh hả? Bây giờ chị đau không chị? Đau Như trời mưa thấy mưa này nè. Con bị nhức đầu, nó có nửa cái ót rồi. nhức nửa cái ót nè, khối u mà bây giờ cũng chưa khám được, chị còn bị giãn Giãn tĩnh mạch tay chân nó bị sưng hết, phù hết. Trước em có xin vô công ty làm ở trong khu công nghiệp này, cũng vô được mà có cái đứng nguyên lại là không có đứng được. Tại vì mình thấy không, hồi đó chia tay chồng thì nó cũng không, nói chung là hồi đó em cũng không phải là con gái nữa, em thích con gái không mà em thương một hai em đó, ông ngoại em ép em lấy chồng. Ông ngoại em chị lấy chồng rồi em lấy chồng em nói không được cho nên mới thôi. Em hiểu rồi. Không, nhưng mà có hai đứa nhỏ này bây giờ cũng là niềm hạnh phúc ha. Những cái câu chuyện đấy nó vẫn diễn ra hàng ngày đó. Rất là thương chị. Bây giờ là chị đang nợ tiền là bao nhiêu mấy tháng? Bao nhiêu tiền cũ á là nó thiếu 7,8 triệu. Tiền cái tháng 5 này nó thiếu 2 triệu mấy, 2,3 triệu hay nhiêu đó. Coi như nó không có tiền đóng luôn á cô. Không có tiền, không có khả năng tiền. Không có khả năng đóng. Mà tôi cứ la nó hoài. Hồi xưa là gia đình cô cũng khó khăn lắm. Cô hồi tuổi thơ y như nó vậy đó. Nên cô thương nó lắm, thương cháu luôn. Đó. Rồi con nhỏ này mấy bữa nay về đây ở thì cô Chính không phải lo cơm nước cho nó ăn nữa. Cái giọt nước mắt của chị là kiểu chị rất là mạnh mẽ và chị cố để không khóc, nhưng mà đến cuối cùng chị vẫn phải khóc vì chị bất lực quá. Mình nhìn thấy vậy là mình thương quá. Chị mong muốn làm công việc gì nào để em nghe nguyện vọng để em giúp đỡ ha. Chị thích buôn bán được đúng không? Và khi mà mình trở ra cái là mình nói với ekip mình luôn, mọi người ơi, team mình ơi, làm sao để mà sắp xếp để mà giúp chị càng nhanh càng tốt, chứ nếu không là chị sẽ không có việc làm mà cũng không có tiền để mà chăm mấy đứa nhỏ, cũng là như là bản thân chị luôn. Xin chào mọi người. Như Hạnh đã hứa thì ngày hôm nay Hạnh đã quay trở lại để mang đến những điều bất ngờ và những món quà thú vị đến cho bé Thiên Kim và chị Vân Anh. Nhưng mà điều đặc biệt đó là ngày hôm nay Hạnh sẽ đi đồng hành cùng với lại một vị khách mời rất là đặc biệt. Đó chính là Giám đốc quốc gia chị Ngọc Châu. Hello. Nó cắn không? Em sợ chó. Chị Vân Anh này là chị đã nợ tiền nhà là đến đây là 7-8 tháng rồi mà không có khả năng chi trả. Đó, là mẹ đơn thân mà rất là khó khăn, rất là mong muốn có việc làm luôn. Ngày hôm nọ là chị đến chị còn khóc đó. Nên là ngày hôm nay là em mới kết nối chị đến, tại vì là em có thấy là trường hợp này cũng giống với lại những cái trường hợp trước đó mà chị đã giúp đỡ về mẹ đơn thân. Thực ra là khi mà nghe em chia sẻ về cái câu chuyện và đặc biệt là chị Vân Anh cũng là một người mẹ đơn thân thì với chị đó là một cái sự đồng cảm rất là nhiều. Vì dự án trước đây chị làm là Dreamer Việt Nam cũng là hướng đến những đối tượng là mẹ đơn thân có hoàn cảnh khó khăn mà đang phải chăm sóc gia đình mà mình chưa có điều kiện ổn định. Thì khi mà kiểu nghe cái trường hợp này thì mình nghĩ là mình sẽ có thể cùng em đồng hành để mà có thể mang đến cái điều kiện tốt hơn, hoặc là những cái sự chia sẻ ở thời điểm hiện tại dành cho gia đình chị Vân Anh và ba mẹ. Chắc là bây giờ hai chị em mình sẽ ra gặp mẹ của bé Thiên Kim ha. Okay. Dạ. Chào chị. Tối chị với em bé sẽ ngủ đây, chị và em bé trai. Còn bé Thiên Kim là ngủ ở nhà. Bé Thiên Kim ngủ ở nhà một mình với bé này hay là như nào? Bữa thì bé này với bé Thiên Kim ở nhà. Vậy thì bây giờ nha, Sơn Hạnh mang đến một món quà rất là đặc biệt. Và ngày hôm nay là Sơn Hạnh có mời một vị khách mời vô cùng đặc biệt, đó là chị Ngọc Châu ạ. Chị Ngọc Châu đến sẽ mang đến một món quà bất ngờ rất lớn cho chị nữa cơ. Bây giờ thì mình sẽ cùng về nhà nhé, để xem cái món quà là gì nhé. Cả con cũng có quà. Con cũng có quà. Đi luôn. Đi. Dạ. Mời chị qua. Cô trông dùm con nha. Dạ. Để con về nhà với chị một chút. Đi thôi. Chị có đoán được món quà mà em chuẩn bị là gì không? Cũng đoán được, có trò chơi bánh mì.
Chị ấy biết rồi, chị ấy đã biết trước là món quà là cái đó rồi. Thôi mình đi vô đi. Bây giờ chị Vân Anh có nôn không? Chị Vân Anh có háo hức để mà nhìn thấy được cái xe bánh mì đó không? Có. Thật đấy, từ đầu giờ không thấy chị cười luôn. Bây giờ mới thấy chị cười Chị nè. ngại thì sao, biết đâu. Ngại lắm. Chuẩn bị chưa nha, chưa được mở mắt nha. Đi vô. Nắm tay chị đi vô. Chuẩn bị nha. Chưa nha, chuẩn bị. Nào, chuẩn bị đến rồi nè. Chuẩn bị nha. 1, 2, 3. Đây là món quà dành cho chị. Hay quá, cảm ơn mọi người đã ở nhà set up nha. Chị Vân Anh đó giờ có làm bánh mì lần nào chưa chị? Dạ chưa. Chưa hả? Chưa, nhưng mà mình sẽ được hướng dẫn nha. Chứ mày để dẫn chuyện con. Để cho nói nha, từ. Con nhỏ này nó không có mảng miếng gì hết à. Này, Chả cá chị yêu ơi, đây mới là phần quan trọng này chị. Mở ra coi con, mở ra An, mở ra nha chị nha. Mở ra. Ngũ của bánh mì Má Hải sẽ hướng dẫn chị cách để làm một ổ bánh mì nha. Rất dễ thôi, chỉ cần chiên chả cá lên. Và bên bánh mì Má Hải là sẽ đồng hành cùng chị là hỗ trợ là 10 kg chả cá, là một ngày mình bán sẽ rơi vào khoảng là 2 kg. Quét sốt. Nước sốt này là ở bên đây, tức là cái khi mà chị mở rộng như vậy đúng không? Thì bắt đầu đầu tiên á, là mình sẽ bỏ rau răm vô trước. hướng dẫn rất chi tiết luôn á. Phải cho ba bé này thưởng thức trước tay nghề của mẹ chứ. Đầu tiên là bây giờ cho mẹ ăn hả? đúng rồi. Ổ này đầu tiên là cho mẹ ăn. thưởng thức, đúng rồi. Giỏi quá. Cho mẹ ăn này. Hay quá. Giỏi quá, dễ thương quá à. Chị ăn thử đi, chị đã bắt đầu tiếp thị rồi đó. Đó, cho mẹ ăn thử dễ thương. Được không chị, được không? Được. Ngon không? Vậy thì bây giờ tôi nói là rồi mình sẽ bắt đầu làm bánh mì. Để mẹ làm thử nhá. Sau đó thì mình sẽ bắt đầu nhận những đơn đặt hàng đầu tiên. Rồi. Ít hơn xíu nha, cái đó hơi nhiều. Mời rồi. Đây bây giờ nè, chuẩn bị chuẩn bị ăn thử bánh mì của mẹ làm luôn đi ha. cho cô review nha. Rồi ăn. Trời ơi, ăn thử coi hương vị coi mẹ làm nha không? Khoái. Mọi người ơi, mẹ con có xem bánh mì của Má Hải rồi nè. Sáng mọi người đến đây mua bánh mì ủng hộ mẹ con nha. Dạ, giới thiệu với chị, đây là anh Giang, là thành viên hội đồng quản trị của bánh mì Má Hải. Có nghĩa là ngày hôm nay là rất là quý anh mới đến đây luôn á. Anh đến để đồng hành cùng mình, để trao xe cho mình. Ok, thay mặt công ty bánh mì Má Hải thì chúc em thành công, nhiều sức khỏe và cố gắng cải thiện vấn đề kinh tế, giúp được cho gia đình tốt hơn. Thì bánh mì Má Hải thì cũng sẽ hy vọng là được đồng hành cùng em và chương trình bánh xe nhỏ, mình có thể lan tỏa được cái năng lượng tích cực đến mọi người. Cảm ơn anh đã dành thời gian đến cùng với em và chị ấy. Em nhận được cái xe em rất là vui. Cảm xúc nói chung là em không biết cách để tả. Em chỉ có cảm ơn anh với lại mọi người đã đến giúp đỡ cho em. Cảm ơn anh rất nhiều. Cảm ơn chú. Cố gắng lên. Cảm xúc không thể diễn tả được đúng không chị? Bây giờ là chị ấy cười nhiều hơn á. Cả ngày nay, có nghĩa là đợt trước hôm nọ em sang là chị cũng không cười luôn, mà hôm nay là trước đấy là lúc tâm sự nói chuyện là cũng không cười luôn. Bây giờ là từ đầu ngõ là biết là có món quà là mới bắt đầu cười, xong vào đây là mới cười tươi hơn á. Ok, hy vọng cuộc sống của em sẽ tốt hơn. Dạ, em cảm ơn anh. Chị ơi, nhưng mà ấy là nãy giờ á là đứng xem chị làm bánh mì á là cũng thấy thao tác rất là thuần thục, rất là nhanh nhẹn. Và bánh mì thì bé Kim cũng ăn hết, bé Kim nói là ngon quá trời quá đất. Thì em mới có nhận được một thông tin, một đơn đặt hàng rất là bự để mở hàng cho chị. Rồi chị chuẩn bị tay nghề sẵn sàng chưa? Chị biết bao nhiêu ổ không? 27 ổ. Yeah! Không biết ở đây còn đủ 27 ổ không ta? Đi con tự làm á. Con tự làm hả? Con tự làm hả? Lúc mà mình ra mình cứ bảo là mình lấy bánh mì để mình mặc cái áo đồng phục bánh mì Má Hải được. Mình bảo mình lấy bánh mì để bán bánh mì Má Hải là người ta sẽ giảm giá cho mình nha. Giờ là mình đã có chiếc xe bánh mì rồi, là mình làm chủ luôn chiếc xe đấy rồi.
chị cảm thấy như nào? Dạ em cảm thấy vui với lại Hồi hộp. thì vẫn còn hồi hộp. Vẫn còn hồi hộp ạ? Dạ. Tối nay là mình sẽ đi tìm địa điểm ha, rồi ngày mai mình sẽ bắt đầu bán. Rồi, còn em có nghe là bình thường là mình ăn ở nhà chị không có hay nấu đúng không? Vừa nãy chị có nói là chị Dạ, không có hay đúng nấu rồi, ăn. em không hay nấu ăn. Thế là bình thường mình ăn gì ạ? Thì cũng ăn cơm, có khi em đi mua trứng về chiên. Ăn cơm với trứng chiên. Dạ, có khi ra mua, nói chung em biết chiên thôi à. Chỉ biết Còn chiên thôi. kho với nấu canh rồi không có biết. Là mấy món đơn giản thì mình ăn được, mình làm Dạ. được, nhưng mà mấy món mà phức tạp hơn thì mình không làm được. Ví dụ menu chị hay nấu là món gì? Dạ, gà chiên, trứng chiên. Gà chiên, trứng chiên. Rồi gì Với nữa? thịt chiên, cá chiên vậy đó. Rồi. Kim cô Là thấy chiên hết hả? Cô thấy Kim gọi là rất là phấn khởi á. Có đúng là menu mẹ hay làm là toàn đồ chiên không? Đúng. Hôm bữa mẹ chiên thịt thác lạc luôn. À. Rồi sao? Chết rồi, cái nồi thịt chiếc lạc đó rồi làm sao? Mẹ đi kho. Rồi, tức là mình xử lý là mình bỏ bớt phần khác đi, cái nào mình còn ăn được thì mình kho lại mình ăn tiếp đúng không? Đúng. Dễ thương. Hạnh đến đây ạ, Hạnh có mang theo là những cái phần quà cho nhà mình. Ở đây là có 20 kg gạo này, rồi là những cái nhu yếu phẩm, đồ hộp và 2 cái thùng sữa đến từ những cái mạnh thường quân gửi tặng đến cho chị và hai em. Và ở đây đặc biệt là hôm nọ ai là thích ăn bánh ta? Ai thích ăn bánh ta? Bé Tiền. À bé Tiên à, bé Tiên đâu nhỉ? Bé Tiền. Bé Tiên vào đây. Tiền vô luôn. Nữa. Ở đây là cô đếm nha. Đây con đếm đi, con quay lại. Ăn rồi đúng không? Hay là An? Kim hả? Kim hỏi Kim thích gì Kim không có nói. Chỉ có hai bé này là nói thôi. Rồi vậy giờ ai thích ăn bánh mình sẽ ăn. Ai thích ăn bánh này, ở đây là đây, bánh đây, con đếm này. Ở đây là có 9 hộp lận. Đây là bánh từ khách sạn Caravel tặng con nhá. Bây giờ con mở đi, con khui trước đi. Rồi. Mời mẹ ăn bánh kia đó. Yeah. Con ăn đi. Con ăn thử có ngon không? À cho cô hả? Ơi, cho cô. Cảm ơn con. À, cô cảm ơn. Rồi. Trời ơi. Bây giờ ăn thử có ngon không? Cho mấy chú ăn đi. Mà cho mấy chú nữa hả? Ngại. Đúng như cái bánh mà An tưởng tượng không? Ngon không? Ngon. Đã không? Yeah. Còn con hôm nào là con ước ăn gì nhở? Yeah. Gà rán à? Gà rán à? Bây giờ sẽ có gà rán luôn nhá. Đây, gà rán tên này. Gà rán nặng quá. Vẫn còn nóng. Ăn cái nào? Cẩn thận nóng. Tiền qua đây luôn, cũng ăn gà rán không? Có cái gì mà mình bận tâm mà mình vẫn còn lo sợ. Ví dụ như là tiền nhà mình không có trả được này, còn nợ nhiều quá hay như nào không này? Cái đó thì đúng rồi, tại vì em chưa có trả được tiền. À. Ví dụ như là bây giờ á, giả sử như là chị có được khoảng 10 triệu tiền mặt trên tay đi, thì chị sẽ làm cái gì đầu tiên với cái số tiền đó? Đem ra trả tiền cho cô chú đó. Rồi trả tiền cho cô trả tiền cho chú trước. Rồi sau đó còn dư lại thì mình dùng để vẫn tiếp tục xới bánh mì đúng không? Dạ đúng. Rồi thì đó, thì theo như là suy nghĩ và gọi là nguyện vọng và cái nỗi lo lắng của chị, thì ngày hôm nay bên cạnh việc mà tụi em hỗ trợ cho mình xay bánh mì, thì bản thân em là Ngọc Châu cũng đồng hành cùng với Xuân Hạnh trong cái gọi là lần này có duyên đến gặp chị, rồi gặp bé Kim, bé Tiền và bé An nữa nha. Thì em quyết định là sẽ hỗ trợ gia đình mình một khoản tiền mặt là 10 triệu. Đó. Để giúp chị trước tiên là sẽ xử lý được cái nỗi lo còn lại trong lòng của mình, đúng không? Thì sau khi mà mình xử lý được cái nỗi lo đó thì hứa với tụi em là bây giờ mình sẽ nghĩ tới cái chuyện phía trước thôi. Mình có xe bánh mì rồi, bây giờ mình sẽ cố gắng làm thật là tốt để mình có đủ thu nhập. Đây chị ạ. Trời. Đó, bây giờ gọi là tụi em sau khi mà quyết định là sẽ giúp chị giải quyết hết những cái lo lắng hiện tại, thì đây là 10 triệu tiền mặt là em sẽ gửi tặng cho gia đình mình. Hy vọng là sẽ hỗ trợ cho chị được trong cái thời điểm này mình giải quyết được tiền nhà này. Mình còn dư lại một chút tiền, tuy là nó không nhiều nhưng là nó sẽ giúp chị trang trải được mọi thứ hiện tại. Tại em cũng cảm ơn mấy chị đã ủng hộ giúp đỡ cho em. Dạ. Trong thời gian này. Rồi sao nữa, ý là ngày mai mình đã sẵn sàng đi bán bánh mì chưa? Dạ rồi. Từ giờ là mình sẽ phấn đấu là không có một khoản nợ nào nữa nhá chị nhá, là chỉ có khoản dư ra thôi. Dạ. Rồi bây giờ thì tụi em gọi là cũng chúc chị là với xe bánh mì Má Hải thì mình sẽ buôn mai bán đắt nè,
ngày nào mình cũng bán hết hàng liên tục. Ví dụ như ngày đầu tiên mình bán được 40 ổ, ngày hôm sau thì mình sẽ bán được 50 ổ, hôm sau nữa mình bán được 60 ổ. Càng ngày mình càng nhân lên để mà mình sẽ có được thật là nhiều cái thu nhập nè, rồi mình ổn định được cuộc sống của mình trong tương lai. Đồng ý không? Yeah, đồng ý. Vui quá. Rồi, cảm ơn chị Châu ngày hôm nay rất là nhiều đã đến cùng Hạnh cả ngày hôm nay. Dành cho em một cái lời động viên rằng là cái dự án này nó cũng rất là khó, nó không có dễ dàng khi mà mình bắt đầu những cái bước đi đầu tiên. Nhưng mà ở thời điểm hiện tại khi mà nhìn lại á, là nó đã bắt đầu vận hành rồi. Và cái điều mà chị muốn em tự hào là như thế này nè, ít nhất đã có một người hoặc là một gia đình đã có được cuộc sống tốt hơn. Đúng không? Đúng rồi. Mình bây giờ mình sẽ không nhìn tới cái số lớn lao là 100, 1.000 hay là 10.000 gì đó, mà mình chỉ nhìn rằng là ít nhất đã có một người có cuộc sống tốt hơn. Thì cái dự án của mình là nó đã bắt đầu hoạt động rồi. Nên là mình không cần nghĩ sâu xa gì hết, mình cứ tiếp tục làm. Thì chắc chắn là một ngày nào đó nó sẽ mang đến một cái kết quả là 10 người, 10 gia đình, 100 người, 100 gia đình. Chị có biết không, lúc đầu tiên mà em bắt đầu dự án này là em còn nói là khó quá, nhưng mà thôi, chỉ có một trường hợp mà thành công thôi là em đã hạnh phúc rồi. Đó, đúng rồi. Thì đó, cho nên là bây giờ cố lên nha. Rồi cũng đừng lo là sẽ có chị nè, có tất cả mọi người sẽ luôn đồng hành cùng em. Nên là đừng lo lắng gì cả, tiến về phía trước thôi. Thực sự mà nói thì với cái dự án này của Xuân Hạnh, nó là một dự án không dễ dàng. Và nó cũng là một dự án rất là dài hơi, đòi hỏi mình sẽ phải có những cái giai đoạn để mà phát triển cái dự án này. Châu thì cũng hy vọng rằng là khi dự án này được ra mắt, Xuân Hạnh sẽ nhận được sự yêu thương và đồng hành của mọi người. Trường hợp của chị Vân Anh, của bé Thiên Kim thì là ngày hôm nay đã là được 1 tuần rồi kể từ khi trao xe bánh mì. Ê, có ô tô đang đậu lại mua này. Đang bán rồi. Hay quá. Nhìn thấy này, nhìn thấy này. Nhìn thấy này. Con bé nó nhìn thấy này. Hôm nay mình sẽ đi ăn sáng nha. Cho em một ổ bánh mì ăn sáng nào. Ở đây là em đang có bao nhiêu người ta? 1, 2, 3. Hôm nay chị ra phụ cùng với lại chị Vân Anh à? Đúng rồi, em ra phụ rồi, 12 rưỡi em đi làm. Là mấy nay bán như nào hả chị? Bây giờ bán 60, 50 ổ. Mấy bữa nay là mỗi ngày bán 60, 50 ổ. Mà chị bán buổi sáng thôi. Bán buổi sáng thôi mà 60, 50 ổ, trời ơi. Bình thường là mình bán đến tầm mấy giờ hả chị? Dạ, em gán bán tới trưa tầm 10 giờ, 11 giờ á chị. Ngoài cái việc là bán bánh mì ra là buổi chiều là chị cũng sẽ đi chạy xe xanh SM đúng không chị? Dạ đúng rồi. Mà em là bây giờ buổi chiều là chị sẽ chạy xanh SM? Dạ chưa ạ. Tại em còn phải đợi làm bằng lái xe nữa. Cho em một ổ có ớt nha. Dạ. Còn lại là bình thường thôi. Bán cái này vậy là một ngày mấy nay là một ngày là 50, 60 ổ là được bao nhiêu ta? 15 nhân với lại 60. Dạ được 6 được vào 9, khoảng 900 nghìn. 900 là gần 1 triệu một ngày rồi. Dạ đúng rồi. Thế là đến bây giờ là đã trả hết nợ cho chị? Dạ cũng hết rồi chị, còn thiếu bà chủ nhà mấy triệu, hình như triệu mấy nữa. Xong là mình cứ làm có đồng ra đồng vào, xong là mình trả hết nợ nhé chị nhá. Dạ đúng rồi, cứ gom vậy đó, cái tuần lễ em đưa cô ít vậy đó. Mấy nay được ăn ngon hơn không? Dạ được. Mấy nay con được ăn ngon hơn hả? Vì sao được ăn ngon hơn? Mẹ bán mẹ có tiền mẹ mua đồ ăn ngon. Mẹ bán mẹ có tiền là mua đồ ăn ngon. Thế là mẹ mua đồ ăn ngon gì cho ăn? Dạ mẹ kho thịt. Mẹ kho thịt chua. Nấu canh chua. Ăn ngon lắm hả? Hôm nọ cô Hạnh hứa với các con là mang áo cho các con đúng không? Nào, hôm nọ cô hứa là cô mang áo cho mấy đứa đúng không? Nè, có áo cho cả mấy đứa với lại mẹ luôn nè. Áo xinh lắm. Vậy là 6 ổ của em hết bao nhiêu ta? Dạ 6 ổ là 90. Dạ đúng rồi. Tính nhanh. Dạ em cảm ơn chị Hạnh. Dạ. Cô cảm ơn nha. Sau 1 tuần thì Hạnh đã quay trở lại. Đó, mọi người khách đến đông quá. Xe vẫn hoạt động rất tốt nha mọi người nha. Bye bye, đi thôi. Bye bye con. Em chào chị nha. Đắt hàng nha, cố lên. Ngoài việc là mình sẽ đồng hành cùng những bánh xe nhỏ mà mình đã trao đi thì mình sẽ tiếp tục cái hành trình đó. Thì mình cũng hoạch định ra những cái dự định trong tương lai. Từ giờ cho đến cuối năm thì Hạnh dự tính sẽ trao ít nhất là 10 xe. Mình cũng mong là mình có thể trao được ít nhất là 1 xe khi mà mình về đến Ninh Bình của mình. Nếu mà mọi người có biết được
hoàn cảnh gia đình nhà ai này, hoàn cảnh gia đình nào, hoặc là bất kỳ ai mà đang gặp khó khăn, không có về chỗ ở này, họ khó khăn trong việc làm này, thì mọi người hãy liên hệ đến Hạnh nha, và Hạnh sẽ trực tiếp đến tận nơi để xem xét tình hình và giúp đỡ họ trong tầm khả năng của Xuân Hạnh. Hành trình lăn những chiếc bánh xe đầu tiên trong dự án Wheel of Share của Hoa hậu Xuân Hạnh còn nhiều gian nan và thách thức ở phía trước, với mong ước giúp đỡ thật nhiều những người vô gia cư và mảnh đời khó khăn, giúp họ làm chủ cuộc đời mình bằng một việc làm bền vững. Tính đến thời điểm hiện tại, dự án bánh xe nhỏ của Hoa hậu Xuân Hạnh đã trao tặng 6 chiếc xe bánh mì Má Hải, 4 xe ở thành phố Hồ Chí Minh và 2 xe ở Ninh Bình. Xuân Hạnh vẫn tiếp tục đồng hành cùng những hộ gia đình đã được trao cơ hội việc làm. Bên cạnh đó, Xuân Hạnh vẫn đang tiếp tục hoàn thiện mô hình hoạt động của dự án thông qua những kinh nghiệm thực tiễn mà Xuân Hạnh đã đúc kết. Những chiếc bánh xe nhỏ vẫn sẽ tiếp tục lăn đến những miền đất mới, những miền đất của niềm hy vọng về một tương lai đầy hạnh phúc và sự sẻ chia. Lần đầu tiên, Xuân Hạnh là founder của dự án bánh xe nhỏ. Lần đầu tiên, dự án bánh xe nhỏ kết hợp cùng thương hiệu bánh mì Má Hải. Và lần đầu tiên, chiếc xe có mặt tại Ninh Bình. Và lần đầu tiên, Ben & Todd kết hợp cùng dự án bánh xe nhỏ. Xuân Hạnh và ekip của mình đã dành ra 5 tháng để lên kế hoạch và 3 tháng để vận hành. Những chiếc xe đầu tiên thì có vẻ lăn bánh sẽ chậm hơn một chút vì vẫn còn bỡ ngỡ và còn nhiều điều chưa biết. Nhưng mà đến bây giờ thì những chiếc xe này đã lăn bánh rất là nhanh rồi. Và hy vọng là sắp tới sẽ có thật nhiều chiếc xe được trao đến mọi người nữa. Bánh mì Má Hải và bánh xe nhỏ. Bánh mì Má Hải và bánh xe nhỏ. Xin chào. Trong tập tiếp theo, còn 1 tháng nữa thôi là em sẽ đến với cái ngày thi quốc tế. Hôm nay chị sẽ có một thử thách đầu tiên dành cho em. Em còn không biết là em có đi được hay không nữa, lại còn nhạc liên tục luôn ấy ạ. Dễ lắm. Em cũng đã biết cái cầu thang này rồi chứ phải em chưa biết. Slay, chậm, kìm người, chậm, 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 xong đến bước xuống là em lên một cái trạng thái khác. Hất cái gì mà vậy, sao mạnh? Hất nè, hất nè, hất nè. Đi là lúc nào cũng phải có người tới nè. Hiểu không? Và sau thử thách của em thì chị sẽ cho em là no. đón xem tập tiếp theo được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ 6 ngày 3 tháng 9 năm 2024 trên kênh YouTube chính thức Uni Network và siêu ứng dụng Vion.